Phải khách nữa này. Khách bố. Tưởng lại khách nữa, hóa ra khách bố. Loại này cơ điện nó còn ấy ngày Không cơ nổi. Yếu lắm. Chạy cắt gió là được. nhà trắng. Điện cắt loại này. Cơ cũng vui cắt loại này còn xưa. Vui cắt cái vui cũng cưa này nhưng mà nó ấy Cứ đảo. cái đảo. Cứ cụt nhảy. Cắt lâu kiểu lưỡi nó nhòng ngang ngành này. 5 hôm vào mượn cắt cái. Đây hôm nó cắt cho đây cái đoạn này ra nhòng ngang nhành này. Hôm vào mượn Nhưng mà lưỡi chùm với mình bỏ đéo lưỡi như thấy chùm nó không phải. Chùm cái đây. Có ngơ nhà chúc vui cơ. Nhưng mà cưa cũng vui, cùn lắm. Em vẻ đẹp đấy. Đẹp. Em vẻ đẹp đấy. Đây rồi anh kéo dây xe lại. Kéo lại không cân à? Coi này mệt. Bao tầm này. Mệt không? Sao lắm hả? Chú ơi, sao anh không nào quên phụ được? Mỗi ngày anh lấy trăm này. Vừa học này vừa phụ. Một mình chú anh thấy chú quanh năm anh vào này. Dần học này cho nó làm. Hai cái nó ép vào chắc chứ.
sát sát vào tí. Kiểu mình quay gần là nó không hết. Đẹp hết đây. Yeah. Được, yeah. Đúng. Điện thoại đẹp hết. Hả? Lên điện thoại cũng đẹp. Được.